Hello and welcome to another video by Johnny. This class is brand new when it comes to doing speaking and writing, okay? So this is class IELTS number 36 and they have learned with me for 9 months already. Các bạn học với mình 9 tháng rồi đó. So now it's time to deal with writing and speaking. So this is their first video of writing and we are working on Cambridge 10 practice test. Test 1, Writing Test 1, Academic. Ở video này là mình làm cái cuốn Cam 10 practice test, test 1, Writing Test 1 mà của Academic nha mọi người. Lớp này lớp IELTS 36, họ đã học với mình được 9 tháng rồi. Và giờ đã qua giai đoạn luyện đề speaking và writing thôi. Okay, now, so class, are you ready for this one? Yes. Of course you're ready. Sure. Now, so let's, I copied the picture from the book and then I wrote down this one. Here, let's read it. The first chart, okay, so you have first, what kind of chart is that? Đây là loại biểu đồ gì thế? What kind of chart is that, class? Pie chart. These are pie chart, biểu đồ bánh, okay, of course. And you have two pie charts. So this is multiple pie chart kind of essay. Đây là cái loại bài mà nó kêu là có nhiều pie chart. Now, the first chart below shows how energy is used in an average Australian household. Cái biểu đồ đầu tiên nó show ra được cái cách mà năng lượng được sử dụng trong một cái hộ gia đình trung bình ở nước Úc. The second chart shows the greenhouse gas emissions which result from this energy use. Và cái biểu đồ thứ hai nó show được là cái sự xả thải khí nhà kính mà nó là kết quả của cái sự sử dụng năng lượng bên trên này. So basically, the second pie chart is the result of the use of energy from the first chart. Cho nên là cái biểu đồ thứ hai này, cái hình pie chart thứ hai này, nó là cái kết quả xả thải khí của cái sự sử dụng năng lượng của cái hình thứ nhất. So that is how they are related. Đó là cách mà chúng được liên hệ với nhau đó. Cách mà chúng có liên quan với nhau đó. And then, of course, task 1 always asks you the same thing. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Task 1 Writing Academic lúc nào cũng hỏi một điều tương tự, đó là tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính và so sánh như thế nào có liên quan. So the first thing I need to ask you. So in this kind of essay, should you mention about the reason why it's the way it is? Like for example, why is the energy used for heating so much? Should you explain why? No. Why? But why? Why you should not explain? Tại sao không nên giải thích lý do tại sao, ví dụ như là tại sao heating nó cao quá như vậy? Because I think it is a personal opinion, and maybe we don't know. Yes, we don't know. This is the real reason. Miss Na, why is your voice a bit weird? Cái nó bị vỡ tiếng, hơi bị vỡ tiếng. Bên Na biết tại sao nhé? I think let's try to put a pencil below your laptop. Đặt cái bút chì, cái bút gì đó đặt dưới cái laptop xem. Try to do that. Okay, so Miss Na was right. This is an opinion. If you mention the reason, this is your opinion, and opinions are not really what you should do in IELTS Task 1. Task 1 IELTS Writing Academic, it's a kind of report writing, okay? You write a report. So basically, whatever you see in the essay title, essay question, you report it. So you do not explain the reason why they are the way they are. You do not explain why the things are the way they are, but you just report what you see, okay? Task 1 Writing ở đây nó là một cái văn tường thuật nha, văn report, văn tường thuật nha. Cho nên không có biểu cảm. So you do not express your emotion.
You do not express your opinion that much. Không có biểu đạt cái ý kiến cá nhân quá nhiều. Thấy cái gì thì nêu cái đó. Thấy cái gì đáng so sánh thì so sánh cái đó. Whatever you see that is worth comparing, you compare it. Okay? Now, so of course, let's go into this one for a while. When I copy it, the quality is not that great, but we can see it here. Now, this is Australian household energy use. Đây là cái sự sử dụng năng lượng trong hội đình nước Úc nè. You can see heating is 42%, but water heating is 30%. So this is only for heating the water, you know, for taking a shower, you know, để mà tắm á, shower dùng water heating. And so what is this heating for? Vậy thì cái heating này là dùng cho cái gì nếu mà không dùng để làm nóng nước? Warm. What do you think? Okay. Warming. It's to heat the whole house because you know sometimes it's very cold and you need to heat the whole home so that it will not be so cold. Đó là cái năng lượng dùng để mà làm ấm lên cả cái nhà. So, but actually it's still called heating, so you do not need to say, okay, this is heating for the whole home. You do not explain, okay? Do là nó ghi như vậy thì mình cứ giải thích như vậy thôi. Chứ đừng có mà đi vào thẳng nói là này là dành cho heating cả cái nhà. Alright, so the refrigeration, what is it for? What does it mean, refrigeration? How do you understand it? No, I have no idea about that. Okay, refrigeration basically means like you use it for your fridge, your refrigerator, you know. Điện dùng nó cho tủ lạnh á. Like that's for the refrigerator. And it results. Say again? For refrigeration, this takes a lot of energy. It does take a lot of energy. Oh. So it produces a lot of gas emission as well, you see, double. So 7 become 14. Cái vụ mà dùng tủ lạnh các thứ làm lạnh nó thải rất nhiều, gấp đôi luôn cái số lượng về greenhouse gas emission. Anyway, how about cooling and lighting? Làm lạnh. So cooling here, it's what do you think? What do you understand about cooling here? Máy lạnh, air conditioning. Yes, probably cooling here is the opposite of heating. Đối nghịch với cái làm ấm thì là làm lạnh thôi, thì là máy lạnh. So of course it's the opposite of heating. So cooling here is air conditioner. And how about lighting? For lights. Yes, for the lights. For lighting, for the lights, light bulbs. Cho mấy cái bóng đèn và những cái chiếu sáng. So how about other appliances? Other device, other appliances, other gadgets, những cái phương tiện khác, like for example smartphones, for example TV, for example vacuum cleaner, máy hút bụi chẳng hạn, or washing machines, or what else? Dry cleaner, máy giặt khô, or maybe dryer, tumble dryer, máy sấy đồ, maybe. That's a lot. And you see other appliances, it produces like almost double in a greenhouse gas emission, gần như tạo gấp đôi cái lượng mà khí thải nhà kính luôn á. Anyway, now so remember that in task 1 writing you just have to compare the main points, okay? The thing that is basically insignificant or it's not changing that much, you leave it out. Nhớ là task 1 chỉ có nêu những cái mà quan trọng nhất, mình thấy đáng kể nhất thôi nha. Mấy cái nhỏ nhặt nhỏ xinh không đáng kể thì đừng có nói. Okay, the question here is, can you mention the thing that remain the same or is similar? Mình có nên nói những cái giống nhau trong cái task 1 không? Sometimes, yes you can, why not? Vẫn có thể nêu lên 1-2 thứ mà giống nhau. Tại vì so sánh là so sánh giống nhau và so sánh khác nhau. Because when we compare, we can compare the similarities and also compare the differences, right? So, of course, we can mention similar things too.
First thing first. When you write something, first thing first, write the opening. Đầu tiên, trước nhất hết, phải luôn viết cái phần mở bài. So the opening, of course, there are two classic way to write opening. Có hai cách cổ điển để viết cái opening. So first thing is to use paraphrasing. Also, you use like different wording. You just basically rewrite the question title. Mình chỉ cần viết lại cái đề bài bằng cách thay từ chẳng hạn. You just have to copy this one, paste there, and then, of course, I'll change the color. There you go. And then, so basically, I'll attempt to change a few words over here. Paraphrasing. The question is, should you change every word here, or you just need to change a few words for paraphrasing class? I think just change a few words. Không có cần phải thay đổi tất cả mọi từ nha. Paraphrasing không có nghĩa là phải thay đổi tất cả mọi thứ. Các bạn có thể hoàn toàn là chỉ thay đổi 1-2 từ thôi, miễn sao nó đừng có lặp lại nhiều quá. As long as it doesn't repeat. As long as it doesn't repeat so much, then you're fine. Okay, it's time for me to stand up. Đến lúc mình phải đứng lên rồi. Okay, of course it's time for me to stand up. Now, because I don't want to get fat, you know. Now, my table reminds me that I have been sitting for 45 minutes, and now I need to stand up. 45 phút rồi nó báo cho mình đứng dậy chẳng hạn, something like that. And then I push a button and increase. Now, so first, the first chart. Cái biểu đồ đầu tiên, we can use the word pie chart, the first pie chart. You can do that. Do we have below? Có cái chữ below này không? Bên dưới không? No. Nó sẽ không có, because there will not be below, because after the opening you will have the overall part and the two body paragraph. Đằng sau cái mở bài chúng ta sẽ có hai cái thân bài, hoặc là một cái đoạn overall, cho nên sẽ không có cái gì below cả. So there's nothing below that. So below doesn't make sense. So I delete it. Show. You can change it with, what can you change? What can you do with show? Reveal. Yes, you can use the word reveals. Vén màn lên. Illustrate. Say again? Illustrate. Why is your voice so weird, Miss Thao? Can you try again? Illustrate. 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 Illustrates. I think it's because of the internet. It has been really bad. Mạng giờ tải lắm luôn á. I don't know why. It's just really bad in Vietnam right now. Or say again? Đi xét học online đang trong lớp là chỉ bị out ra mấy lần. I know, it can be really bad. Yes. I need to turn off my phone, turn off the Wi-Fi on my phone. Anyway, you can still hear me clearly, right? Yes, yes. Mấy em vẫn nghe thầy ổn là okay, it's okay, okay. Now, how energy is used? Use, how can you change use? Consume. Được tiêu thụ. How energy is consumed in an average? Okay, how can you change average? You don't have to do like what I do, okay? You can just change a few words. Các bạn chỉ cần phải thay đổi vài từ thôi. Okay, average. Okay, fine. Maybe household. How could you change household? Hộ gia đình. Một hộ gia đình thì có phải một gia đình sống đâu. A household, actually it's one family lives there, right? So you can just say a family, or
An average Australian resident. Cư dân. No, household doesn't mean the resident. Maybe you can use the word residence. A noun form, residence. Dạng danh từ resident chẳng hạn. Okay, and I would advise that people should just combine the two sentences together. Mình có thể là mình kết hợp hai câu lại nhau chẳng hạn. With and, chỉ dùng một cái từ nói là chữ và này. And the second chart. Nếu mình không muốn lặp lại chữ chart thì mình dùng cách nào mọi người? If we don't want to repeat the word chart, what can we use? It. Second one. Yes, the second one. Because we mentioned the word chart before, so when we say the second chart, we can just say the second one to avoid repeating the word chart. Mình có thể dùng chữ one này để mà đỡ thay thế cho cái từ chart này, đỡ phải lặp lại. Moment, let me just make this one not bold. Okay. Now, so moment shows. We can just keep it because it doesn't repeat the verbs here, isn't it? Nó không lặp lại là được rồi. As long as it doesn't repeat something in the same sentence, then it's fine. Miễn sao nó không lặp lại cái gì đó trong cùng một câu là nó sẽ ổn thôi. But different sentences, okay, you can repeat a few times, it's okay. Những câu khác nhau có thể lặp đi lặp lại cùng một cái chữ nào đó, miễn sao đừng quá lặp lại được rồi. As long as it doesn't repeat so many times, then it's fine. Greenhouse gas emission. How can we change this? Sự xả thải khí nhà kính. Yes. One very simple way is to use like, you know, just swap the words around. Chuyển mấy cái từ đó, giống như là hoán đổi vị trí cái từ đó. Just swap the word around. The emission of greenhouse gas. Sự xả thải của những khí nhà kính. Yeah, this is a very simple way. Mình chỉ chuyển chỗ nó thôi. We just basically have to change their position, you know. Yeah. Now, okay, let me just increase the font here to 12. It's better to increase to 12, right? Yeah. Oh, make this one smaller. There you go. Okay. Emission of greenhouse gas, which result from this energy use. Result from this energy use. Cái kết quả từ là kết quả từ, thì chúng ta có thể nói là nó nguồn gốc rễ từ which originates from. Cái chỗ này nó là số nhiều tại vì emission is a plural already, see? So this one originate is plural also. Nó cũng phải số nhiều ở đây luôn tại emission số nhiều rồi. Originate or stem from. Originate from or stem from this energy use. Mà có nguồn gốc từ cái sự sử dụng năng lượng này. Okay, that is the first way, okay? The second way follows here. Cách thứ hai. Well, the second way is when you use passive voice. Mình có thể dùng cái thể bị động. Okay, but so first thing first, I would like to remind you, why do we need to use passive voice? Passive voice is used when you want to hide away who is responsible for an action or who did the action. So basically, we do not need to mention the agent or who does the action. Cái thể bị động nó dùng để ẩn đi cái chủ ngữ cũ và nó ẩn đi được là ai thực hiện hành động, ai chịu trách nhiệm hành động. And it makes the text sounds more formal as well. Nó có thể làm cho cái giọng văn nó trịnh trọng hơn nữa.
Now, but first, when you use passive voice, you need to identify in the essay title what is the subject, the main verb, and the object. Để mà dùng thể bị động thành công, mình phải xác định được là cái chủ ngữ chính, cái động từ và cái tân ngữ, cái object chính của cái câu đó nằm ở đâu. So first thing first, let's look at this sentence. Can you identify what's the subject here? Subject. Chủ ngữ các bạn. Câu này chủ ngữ là gì? The first chart. Very good. What's the main verb? Show. Show. Very good. What is the object here? Energy used in an average Australian household. Tất cả mấy cái còn lại này nó chính là object. All the other things there, all the other remaining things are object. And when you use passive voice, the old object become the new subject. Khi mà dùng thể bị động thì cái chủ ngữ thì cái chủ ngữ cũ thì cái object cũ nó sẽ thành là cái chủ ngữ mới. Now I need another color, some color that I like. Okay, that's it. This color is nice. So how energy is used in an average Australian household. Okay, the main verb is now given in passive form. So it's either is or are. Nó có thể là một trong hai cái đó thôi. Is or are. Show become shown. Đó, bây giờ thì is show thành là shown. Is shown on the first chart. Trên cái biểu đồ đầu tiên. On the first chart. It's shown on the first chart. Now, so the question is, which one will you use? Is or are? Cái câu hỏi đặt ra đây là is hay là are các bạn? Mà tại sao là is? Why is? Because past energy in household is a single noun. Single now. First thing first, you have to identify what is the main thing in this whole clause, in this whole thing. Các bạn phải kiểm tra xem là cái gì là cái chính ở trong nguyên cái cục đó, nguyên cái cụm mà mình gạch ngang này nè. Làm cái cách mà năng lượng được sử dụng cho một hội đình trung bình của nước Úc. Thì có phải cái chữ năng lượng này nó mới là cái quan trọng nhất không? So when you say how energy is used in an average Australian household, energy is the main thing here, isn't it? Yeah. And energy here is uncountable. Và energy đây là không đếm được. So it's is. Cho nên chỗ này phải là is. What's that? Nó bị vòng vòng sao? I hope that when the videos is online, people won't hear this noise. I'll try to remove all the noise. Hãy thử tìm mọi cách để mà loại bỏ tiếng ồn cho các do là vì mạng bị vấn đề, nhưng mà rất là khó luôn á. It's difficult to remove noise, when it comes to like internet problem. Now, it's shown the first chart. Trong khi, while, okay, let's look at the second one here. Of course, the greenhouse gas emission which result from this energy use, this whole thing is the object, isn't it? Nguyên cái đống này là cái object đúng không mọi người? Yes. Okay, so while the greenhouse gas emissions which result from this energy use. Now the main verb is shown again. Okay, but I would change it to a one word like reveal, given, illustrate, demonstrates. Mình sẽ đổi thành một trong những cái từ đó. And then we use past participle form of that. Và chúng ta sử dụng cái dạng verb cột 3, tức là past participle của những cái từ mà mình chọn. So let's say is or are, illustrate, let's say illustrate, or demonstrate, okay? Demonstrated on the second chart.
And we don't want to repeat the word chart, so we use on the second one. Mình không muốn lặp lại cái chữ chart lần nữa, mình dùng chữ one ở đây chẳng hạn. Okay, so what is it? Is it is or are? Chọn nào mọi người? Is or are and why? Look at this one. What is the main thing here? Cái chính trong cái đống này là gì? Greenhouse gas emissions. The greenhouse gas emission is the main thing here, but the word emission here is the main thing. The most main thing of all. Cái chữ emission ở đây là cái chữ quan trọng nhất trong tất cả cái cụm này. Cái sự xả thải khí nhà kính mà là kết quả từ sự sử dụng năng lượng này, thì cái chữ sự xả thải khí nhà kính này nó mới là cái quan trọng nhất. So because emission is the main thing over here and it's in plural form, so we use are. Tại vì cái emission này là cái chính ở đây mà nó số nhiều, cho nên mình chọn are. Okay. I demonstrated. Say again. Cái này đếm được hả thầy? Là sao Như? Hồi nãy thì nó ở trên cái gì ta? Dùng is là tại vì energy không đếm được. Yeah, cái này nó không đếm được. This one is uncountable. Nhưng cái chữ emission này là đếm được tại có s nè. This one it has s in here. It is plural verb. Sorry, it's a plural noun. So that's why here's are. Nó là danh từ số nhiều mà, cho nên mình là phải dùng are đây. Okay. Now I demonstrated on the second one. Now, so that is the second way, of course. You can combine these two ways. Mình có thể kết hợp hai cách này lại. We can combine these two ways, of course. However, only do the combination, the third one, once you have mastered the first and the second method, okay? Chỉ dùng cái cách thứ ba này một khi các bạn đã giỏi hai cách trên, okay? What color? Sometimes I struggle to find the right color, you know. Now, the third way, it's a more creative one. Cách thứ ba luôn là cách sáng tạo hơn. Basically, you can use the information provided from the picture. Các bạn phải dùng những cái thông tin được cho trong mấy cái tấm hình chẳng hạn. Like, for example, the title. Có thể mình dùng cái tiêu đề của nó chẳng hạn. We can use this thing, Australian household energy use and Australian household greenhouse gas emission. I'll show you this one, okay? Mình có thể nói là sự sử dụng năng lượng và cái sự xả thải khí nhà kính từ hộ gia đình trung bình của nước Úc thì được miêu tả ở cái biểu đồ bánh bên trên và bên dưới tương xứng. We can say that basically Australian household energy use and greenhouse gas emissions are illustrated on the top and bottom pie charts respectively. Okay, now I combine the two together. Australian household energy use and greenhouse gas emission. I combine them together. Mình kết hợp hai cái đó lại với nhau trong một cái chữ Australian household. Because they share the same word, Australian household, right? Tại vì nó chia sẻ cùng cái chữ Australian household, cho nên thầy phải gộp nó lại với nhau như vậy. And energy use and greenhouse gas emission are two things. So we use plural. Are. Nó là số nhiều, hai thứ mà, cho nên mình mới dùng cái chữ are ở đây. And I use the word illustrates in past participle form of that. Và mình dùng chữ illustrate ở dạng verb cột 3 của nó, past participle của nó. On the top là bên đây, bên trên. And on top and bottom pie charts. Được biểu đạt ở trên cái biểu đồ bên trên và bên dưới. Biểu đồ bánh bên trên và bên dưới. Phải tương xứng. So basically, why do I need comma and respectively here?
Tại sao lại phải cần có cái chữ tương xứng và dấu phẩy ở đây? Well, basically in English literature, when you mention two things, and then you mention another two things, you cannot assume that people will understand that they will follow that order. They will follow that order. What if they follow this order? See? Which order? You cannot assume that people will understand that they will follow, like, okay, household energy use is the top one and greenhouse gas emission is the bottom one, right? You cannot assume that. That is the reason why you need the word respectively, comma respectively, okay? Trong văn học tiếng Anh, nó có một cái điều như sau. Khi các bạn nêu ra hai thứ và hai cái điều tiếp theo đó tương xứng, thì các bạn phải dùng chữ dấu phẩy và respectively, mang tính tương xứng. Trong trường hợp này, mình không thể nào nói là energy use nó tương xứng với chữ top pie chart, còn cái greenhouse gas emission là tương ứng với cái bottom pie chart. Mình không thể nào mà coi như vậy được. Nó không có coi như vậy được nha. Bắt buộc phải có dấu phẩy và tương xứng. Cái điều tương tự có thể được áp dụng với rất nhiều trường hợp nha mọi người. Khi mà mọi người nêu ra nhiều thứ, xong rồi ví dụ 3 thứ chẳng hạn, xong rồi 3 thứ khác mà nó tương xứng với nhau. Like the same thing can happen when you mention three things first, and then you mention three things like in the same order. Like for example, you mentioned three countries, and then three numbers that goes together with those countries. So of course you must have comma respectively. Một điều tương tự có thể áp dụng khi mà các bạn, ví dụ các bạn miêu tả một cái đất nước, 3 đất nước chẳng hạn, và 3 con số tương ứng với nó trong cùng câu, thì mình cũng phải nêu ra cái chữ dấu phẩy mang tính tương xứng respectively. Okay. This is something new. Đây là một cái mới. Now, but the third way can only be used once you have already mastered the first and the second way, okay? Các bạn phải giỏi cái cách thứ nhất và cái thứ hai rồi mới sử dụng cách thứ ba nha. Okay. You can actually combine the two, first and the second way. Like for example, I can paraphrase this second way. Mình có thể kết hợp hai cách 1 và 2 lại. Ví dụ như mình paraphrase lại cách thứ hai này chẳng hạn. Like how energy is used, I can just say utilized. Mình đổi nó thành utilized chẳng hạn. Average, I can use the word mediocre, bình quân trung bình. Australian household is shown on the first show. Sorry, A mediocre. Greenhouse gas emission. You can say that while the gas emissions causing global warming, chúng ta có thể ghi là cái sự sa thải khí mà gây ra khí thải nhà kính, gây ra nóng lên toàn cầu. Which result from this energy use, I can say which stems from this energy use. Like for example, mình paraphrase cái cách passive voice đó chẳng hạn. You can combine the two ways like that. Okay, so that is only the opening, okay? You have only 20 minutes in a real exam to deal with the task 1. So you need to practice a lot. Trong lúc thi các bạn chỉ có 20 phút thôi nha để làm cái task 1 này. Cho nên phải luyện tập thật là nhiều. You need to practice a lot. Anyway, after the opening, we often have something called the outline. Sau cái phần mà mở opening á, chúng ta sẽ có một cái gọi là phần outline, phần nhìn chung á. So basically you just mention the overall thing. Now, the general rule is like this. If you look at the picture that I give you and you can see the differences immediately, then you write the outline after the opening, okay? However, if it requires a lot of analysis,
So you have to analyze a lot before you can arrive at a conclusion. Then you write the outline at the very end, after the body paragraph. Okay. Một cái luật chung ở đây là gì? Nếu mà các bạn nhìn vào cái hình mà cái đề bài nó cho, các bạn nhìn ra được ngay cái xu hướng, rất là dễ nhìn, thì là mình viết outline đằng sau cái mở bài. Ok. Còn nếu mà mình phải tốn thời gian mình phân tích một đống rồi mình mới thể suy ra một cái gì đó nhìn chung, thì mình viết nó ở phần kết bài, ở cái phần mà đằng sau tất cả thân bài á. And task 1 does not have, or that you do not need to write the conclusion for task 1. Ok. Task 1 không có ghi kết bài nha, không cần phải kết bài nha, mà phải có phần outline nhìn chung. But you must have the outline part. Ok. Now, outline. This one, I knew it. It looks smaller. Biết ngay mà nhìn nó nhỏ hơn. Chữ nhỏ hơn biết rồi. Okay, so outline. What can you see when you look at this picture, class? Lớp mình nhìn thấy gì khi nhìn thấy cái hình này? Sự khác biệt lớn nhất. What can you see? What's the differences? Class? Cái hitting và Heating. refrigeration ở đây. Refrigeration. Yes. Em thấy là hitting là Y kéo dài. heating thì chiếm 42% cái việc sử dụng của nó, nhưng mà chỉ thải ra có 15%. Còn Refrigeration is only 7%, but it a lot of gas emission, right? Double. Yes, double. How about all the appliances? It's also double, right? Yeah. Yes. lighting and cooling. Sorry? Lighting. Of course, lighting and cooling as well. But only water heating is nearly the same, right? Yeah. Right. Okay, you can mention that even though heating consume the majority of energy, however, the greenhouse gas emission from it is rather small. Mình hay nói là mặc dù cái heating nó tốn rất nhiều năng lượng, nhưng mà cái sự xả thải khí của nó là tương đối nhỏ. You can say that, yes. And then most of the other energy uses result in much more greenhouse gas emission, isn't it? Phần đông những cái sự sử dụng khác thì nó tạo ra cái kết quả, nó gây ra được nhiều cái sự xả thải khí hơn nhiều, đúng không các bạn? Yep. With the exception of water heating, với cái sự mà ngoại lệ của cái water heating. But we don't need to say that's something that is similar now, because that's not the main trend. It's not the main trend. Nó không phải xu hướng chung đâu, mà mình nêu những cái mà giống nhau, cho nên là mình có thể bỏ lơ cái water heating kìa cũng được. We can just ignore water heating right now. We can just mention the main trend here, okay? I mean, everyone will see different trends. It's up to you. Mỗi người đều có thể nhìn thấy được cái xu hướng khác nhau nha, nhưng mà mình phải nói cho đúng. Now in sum, nhìn chung thì sao? Wait a moment. I know it is just... Why is it smaller? Tại sao cái cỡ chữ nó nhỏ hơn 11 nhỉ? Okay. In sum, what? In sum, có vẻ như rằng it appears that heating costs a large amount of energy. Nhìn chung cái chuyện làm nóng, cái chuyện làm ấm, nó tốn một cái lượng lớn năng lượng. Costs a large amount of energy.
but result in a rather small percentage in gas emission. Nhìn chung có vẻ như rằng chuyện heating nó tốn một cái lượng lớn năng lượng, nhưng mà nó dẫn đến một cái tỷ lệ phần trăm tương đối nhỏ trong sự xả thải khí. A rather small percentage in gas emissions. While the opposite, trong khi cái điều đối nghịch có thể được nhìn thấy trong phần đông những hạng mục khác. While the opposite can be observed, có thể được nhìn thấy, có thể được quan sát được. While the opposite can be observed for most of the other categories. Phần đông những hạng mục khác, tức là mình chừa ra cái water heating đấy. Most of the other categories. Why? Because I leave out water heating. It's not all, but most. Nó không phải tất cả, mà là nó chỉ là phần đông thôi. Tại vì mình chừa ra cái water heating rồi. Alright. Cái điều đối nghịch tức là sao? Điều đối nghịch là cái điều mà những phần khác thì là tốn ít năng lượng nhưng mà thải ra quá trời khí, ngược lại. The opposite. Okay, of course you can arrive at other outline. It's up to you. Now, body. So in a body, you will go deep into details and you will describe like the differences between numbers. Trong phần body các bạn sẽ đi sâu vào cái sự so sánh. Now, so this kind of pie chart, does it show a trend? Does it show a trend that happened through time, increasing or decreasing? Cái pie chart này nó có hai pie chart này nó có show được cái sự khác biệt qua thời gian không các bạn? No. It doesn't, right? Yeah. So you do not use the word increase or decrease or rise or skyrocket or something like that. Cho nên mình sẽ không thể nào dùng những từ như gia tăng hay là giảm hay là rơi xuống một cách kịch tính hay gì cả. We just have to compare like the differences in numbers, like how many times difference. Chúng ta chỉ có thể gọi là so sánh cái sự gọi là khác biệt giữa các con số, nó hơn kém nhau bao nhiêu lần, something like that, hoặc là hơn kém bao nhiêu phần trăm. The question here is, what tense should we use? Mình nên dùng cái thì gì? Hiện tại tiếp diễn, hiện tại đơn, quá khứ. Which one? Past tense, present tense, which one? In the whole essay here. Does it show you the time? Is there any time here? No. There's no year, right? No time. When there's no time, you use simple present. Khi mà nó không nêu ra mốc thời gian, mình cứ dùng thì hiện tại đơn cho nó dễ. If you use past tense here, you get a minus in grammar points. Nếu mà xài sai thì mình dùng past tense ở đây mình sẽ bị trừ điểm về văn phạm nhé. So body. Okay, let's compare now. So what can you compare between these numbers? Mình so sánh gì đi các bạn? Cố lên. Say it. What can you say about these numbers? We can actually compare between the same pie chart or cross-compare between different pie charts. Chúng ta có thể so sánh những hạng mục trong cùng một cái pie chart hoặc là so sánh chéo giữa những hạng mục của những pie chart khác nhau. Okay. What can we say? We can say that, okay, maybe, of course, we should do the biggest thing first, right? Mình nên đụng đến những cái bự nhất, to nhất. Đầu tiên là, firstly, mặc dù rằng, even though at 42%, which is
which is the largest percentage in the whole pie chart, heating only causes 15% in emissions, which is only a third of the previous. Đầu tiên, dù rằng ở cái con số 42% phẩy mà là cái tỷ lệ phần trăm bự nhất trong nguyên cả cái pie chart, phẩy cái chuyện heating nó chỉ có gây ra 15% về sự xả thải khí thôi, phẩy mà điều này chỉ có 1/3 của cái trước đó. Of course, a third is 1/3, one out of 3, 1/3 of the previous của cái trước đó. The previous is something that you mentioned previously, which is this. And this is the latter. The latter. We have the previous and the latter. Cái trước đều trước và cái sau. Okay? Which is only a third of the previous. Nếu mình giữ lại cái khúc này không thôi thì nó chỉ là liệt kê số liệu. If you just keep these two, it might sound like you are just listing numbers, 42% and 15%, right? And that is not what they ask you to do. What they ask you is to compare. And this part is when you compare. Cái phần này nó chỉ có 1/3 của cái trước đó thôi. Đây chính là cái sự so sánh rất là tốt. Đây chính là cái yêu cầu đề nêu ra, là yêu cầu là phải so sánh. Chứ nếu mà các bạn chỉ nêu số liệu như vậy thôi, nó là rơi vào cái bẫy, đó là liệt kê số liệu, chứ không có so sánh số liệu. You understand, right? That's why this part is vital. Đó là lý do tại sao cái phần này nó tối quan trọng trong cái câu này. Okay, let me just use a different color now. No, too bright. That's better. Now, so what else? We can mention that refrigeration, other appliances, and lighting. Chúng ta có thể gộp ba cái đó lại với nhau để mà so sánh cùng một câu. We can combine the three together. Secondly, refrigeration, lighting, and other appliances account for, chiếm tỷ lệ, account for only 7%, 15%, and 4% in energy use, respectively. Một cách tương ứng đó mà thấy không các bạn, thấy không? Nêu ba thứ cộng với ba cái số liệu khác nhau, phải có chữ tương xứng. You see, I mentioned three things and then three numbers. Of course, I need to respectively here. Account for only, energy use respectively. However, they result in the emission of two times these numbers.
Tuy nhiên chúng dẫn đến cái sự xả thải, những sự xả thải của gấp đôi những con số đó. They result in the emission of 2 times this number. No, let's do this. Let's do something else. They result in twice. Now they result in emission. Which is double. Which are double. Tuy nhiên chúng dẫn đến những cái sự xả thải mà là gấp đôi. They result in the emissions which are double. What's that? Sorry, they result in double the emission. Nghe ổn hơn, chúng dẫn đến cái gấp đôi cái sự xả thải khí. They result in double the emission. Okay, sorry. Cái chỗ này là cái câu để nó nêu ra cái sự so sánh nè, cái sự so sánh. This is a comparison. However, if you only use this sentence, this is a listing out the numbers. Nếu các bạn chỉ có câu này là các bạn liệt kê số liệu nè. Nhưng mà có câu này là cái câu so sánh nè. Chúng dẫn đến gấp đôi cái lượng xả thải. Gấp đôi là một sự so sánh. When you say double the amount of emission, that is a comparison. Alright, we can mention cooling. Cooling result from 2% to 3%, so it's like 1.5 times increase, isn't it? Cái chỗ này cooling cái 2% là 3% có đáng kể không? No. Is it worth mentioning that cooling is 2% to 3%? It's not, right? However, if you feel like it's something that you want to say, then say it. I mean, however, I wouldn't. Now, so 46, 42. There is also another way you can do. Like, for example, you can say water heating is 32, combined with 14 of refrigeration, that's 46, which is bigger than heating in here. Chúng ta có thể so sánh kiểu mà cộng cái 32 của water heating này và cộng cái refrigeration là 14, là 46, thì nguyên cái cục này nó cộng lại nó vẫn lớn hơn cái heating 42% ở đây chẳng hạn vậy. I mean, you can compare it like that, why not? And I can write the second paragraph here. It appears, so basically, additionally, thêm vào đó. What else? What else? Additionally, I can say that what can I say? I don't know. Yeah, okay, let's just combine these two numbers together, or these two. Cộng cái order appliances, cộng với refrigeration, nó ra là 42 nè. Oh, if you plus 28 and 14, it's exactly 42, isn't it? 28 cộng 14, nó ra đúng 42 nè. Like, you can just say, okay, additionally, if combining, mình làm nhiệm vụ trực tiếp là mình gộp nó lại, cho nên nó là chủ động, động từ chủ động, combining. Because we are the one who actively combine these numbers, it has to be in combining form, like active form. If combining the gas emission of refrigeration and other appliances, it results in an exact. It results in a similar percentage to
to the energy cost of heating, which is 42%. Nếu mà làm cái vụ mà kết hợp cái gas emissions của cái refrigeration 14 này và cái other appliances 28 này, nó dẫn tới một cái phần trăm giống như là cái giá thành năng lượng của chuyện heating mà là số 42%. You know, the energy cost of heating. Because this one, you use energy for heating. Of course, that is the energy cost, isn't it? Chỗ này là mình sử dụng năng lượng heating cho... cái này là cái sự sử dụng năng lượng cho heating, tức là nó là cái giá thành phải trả cho năng lượng, đúng không các bạn? It's the energy cost. So let's see how many words. Các bạn phải bôi đen nè. If you want to count how many words, you basically choose them like this. Control, Shift, C. Bấm Control nè, Shift nè, C nè. See, you can see this is 114. 114 chữ. It's 114, isn't it? And then, how much is this one? If I take this one, nếu mình chọn cái này, it's 18. So combined together, you would have 132 words. Nếu mà cộng lại tất cả thì mình có 132 từ. Something like that. But it's not enough because task 1 asks you for 150, isn't it? Task 1 đòi đến 150 lần. Mà viết không đủ sẽ bị trừ điểm dữ lắm. And if you don't write enough 150 that they ask you, your task response point will be very bad. So, maybe I should write one more sentence. Now, I should sit down. See, time to sit down, Johnny. I can sit down now. Actually, the whole thing about sitting and working, actually, it makes me feel more energetic, you know. Đứng ngồi cảm thấy nó có năng lượng hơn, you know. Nhưng mà một lần đấy cũng phải 45 phút rồi thầy. Yes, 45 minutes and then beep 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 and then 45 phút là bằng một tiết học trên trường rồi. It's 45 minutes, it's like one whole period, you know, in school. Now, I can say last. Okay, where is that? Last but not least. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. Last but not least, I can mention the thing that doesn't change. I mean, mình có thể nêu là cái thứ mà nó không đổi. Like water heating. It seems that. Có vẻ như rằng. Nó nghe nó cẩn thận hơn. It sounds more careful when you say it seems that. It appears that. It sounds more careful. Nó nghe nó cẩn thận hơn mà nó thêm chữ, 3 chữ. It's like 3 words. It seems that, you know. It seems that water heating is the category that, có vẻ dường như rằng cái chuyện làm nóng nước là cái hạng mục mà, is the category that has a similar percentages in both pie charts. Có vẻ dường như rằng cái chuyện làm nóng nước là cái hạng mục mà nó có những cái tỷ lệ phần trăm giống nhau ở cả hai cái pie chart không? Actually, it's like not the same, but it's similar. Okay. Similar mean they are very similar. You know, they can be a bit different. It's fine. Giống nhau tức là nó rất là giống nhau nhưng mà nó có thể có chút sự khác biệt, không sao hả? Không sao cả. Similar percentage. Because A here. Okay, so similar percentages in both pie charts. And then you can mention exactly what's that number, which is about 30 to 32%.
Mình có thể nêu chính xác là con số bao nhiêu để nó thêm chữ cũng được. That has a similar percentage in both pie charts, which are 30 to 32%. There you go. And let's see how many words. Bây giờ coi bao nhiêu chữ nè. Choose them. Just choose them. And then Control Shift C. 156. 156 nè. See? 156. And you minus the outline of body is 154. Trừ cái chữ outline chữ body này ra 154 chữ, là gọi là cái mé limit luôn á. It's like it's at a very low end, you know. Thầy It ơi, is kind of sorry. cái từ last but not least Yeah. có nghĩa là Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. rất phần quan trọng. You have to mention that at the end, okay? Phải nói là lúc cuối nha, tại vì cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. Okay. Now, in this kind of part 1, when they mention that minimum 150 words, so there is an unspoken rules plus 10%. Cái luật mà bất thành văn, luật không có unspoken rules, nó không ai nói ra nhưng mà cũng phải biết. Đó là gì? Cộng 10% với con số đó. Tức là cái con số tối ưu sẽ là 165 đến 170. So the optimal number is like 150 plus 10% is like 165 to 170 words. That's the optimal. That's the optimal number of words you should write, okay? Đó là cái số lượng chữ mà gọi là tối ưu các bạn nên viết nha, không nên viết quá lố nha. If you write too much, like more than 250 words, for example, you will not have enough time for task 2. Viết quá, ví dụ viết quá lố 200 từ, 250 chẳng hạn, thì sẽ không có thời gian đâu mà viết task 2 nha. And remember, task 1 is only 33% of your total score. Task 2, 66%. Nhớ nha, task 1 có 33% số điểm thôi và 20 phút. Task 2 40 phút đến 66% số điểm lần nha. Any question? Em muốn hỏi là Yes, please. tại vì có cái phần mà cái phần của body ấy, đoạn đầu tiên thì mình cũng đã đề cập đến heating, refrigeration, thì đến cái đoạn thứ hai mình lại nhắc lại nó một lần nữa thì nó có cảm thấy là bị lặp không hả thầy? Well, we can repeat it, but then in a different way. Có thể lặp lại nhưng mà một cái cách khác thì cũng đâu có sao đâu. Yeah, we can repeat it in a different way. As long as you don't say the exact same thing. Miễn sao em đừng có nói một cái điều tương tự y chang như là cái bên trên là được. Any question? I need more question. Thầy có thể giải thích lại cho em là cái cũng phần body nhưng mà cái dòng thứ ba là which is only a third. Em chưa hiểu được giai đoạn này. Which is only a third of the previous. Okay, you don't understand this one? Yes. So basically, this is 15% in admission, and which is only a third of the previous, which is 42%. Cái con số 15% về cái sự sa thải này mà nó chỉ có là 1/3 của cái trước đó, tức là cái 42 này nè. Có phải 15 nhân 3 bằng 45 không? 42 cũng gần 45 thôi. It's like 15 times 3 is like 45, which is near, right? Near this number. So this number, it's only a third of the previous, which is 42%. Con số này chỉ là 1/3 của cái trước đó được nêu ra, tức là số 42%. Cái trước được nêu ra là the previous, cái sau sẽ the latter. If you mention two things in the sentence, the previous is the first thing you mention, the latter is the second thing. Does that answer your question? Do you understand it? Silent? What does it mean? Do you have any question, class?
No. Are you sure? Yes. I think it's quite easy to understand. You have to say no, there's no question. No. Chứ không phải là yes là đúng rồi. You have to say no all the time. It's quite easy because this is an easy task. Cái bài này nó dễ. It's because this question is easy. You haven't seen the difficult one. Ra em thấy không những người thật sợ. Chưa thấy bài khó, chưa biết. Tại em thấy chưa thấy bài khó, chưa biết. In sum này, cái đoạn mà cái outline em cảm thấy là có thể là nhiều khi em không thể nhìn ra là có cái xu hướng gì ấy. Well, that's why you need to read and then try to imagine, compare. Đọc xong rồi nhìn so sánh hai bên coi có cái gì nó khác nhau như thế. Ý là cái đoạn outline là mình sẽ tìm những cái phần mà nổi bật nhất mà có thể. In the outline, just have to mention all the main trends, the most like striking thing you can see when you look at it. Giống như cái gì mà đập vô mắt mình nhìn thấy được liền á. In the outline, yeah. Like I said before, if it takes you a long body, two body paragraph to arrive at a conclusion of something, then you write the outline at the end, after the body. Như thầy đã nói, thì nếu mà các bạn phải tốn một giấy mực viết hết 2 đoạn body chẳng hạn, rồi mới có thể quy nạp ra suy luận một điều gì đó, thì cái phần outline này sẽ ghi ở cuối cùng đằng sau này nè. Đây nè. Đằng sau cái con số 32, 30 này nè. Okay. Mình đầu hay cuối thì điểm được như nhau hết thầy. Cái nào cũng được. I mean, it can be here or it can be there, but you have to follow the rules that I just told you, okay? Nó tuân theo quy luật nha, mà thầy đã nói vừa rồi nha. Any question? No. Okay, then I'll stop the video here. Say bye. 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 This is so colorful. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.